copy of Foren in Saigon. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel Hiệp Tính Phát. Trong video này tôi sẽ chia sẻ hướng dẫn các bạn cách cài scan SMB trên hệ điều hành Windows 11 cho dòng máy Photocopy Ricoh MB 5000. Cách làm tương tự đối với những dòng như là 4000, 5000 hay là 5002 nha các bạn. Thì trước đây tôi có làm một cái video chia sẻ với các bạn cách cài scan SMB trên hệ điều hành Windows 10 cho những dòng máy Photocopy Ricoh. Và sau đó thì tôi có nhận được khá là nhiều câu hỏi của các bạn nhắn tin hỏi tôi cách cài scan SMB trên Windows 11 có khác gì so với Windows 10 hay không. Thì hôm nay tôi làm video này để gửi đến tất cả các bạn có những câu hỏi này nha. Thì để cài scan thì trước tiên trên Windows 11 các bạn sẽ vào trong Control Panel á. Các bạn vào Program, các bạn sẽ bật cái chức năng SMB lên nha các bạn. Bình thường cái tính năng này sẽ bị tắt đi, nó không có được dấu tích màu xanh như trên màn hình các bạn thấy. Thì các bạn sẽ tích chọn vào tất cả các cái ô, bình thường ô để trống nha các bạn. Các bạn thấy như là SMB 1.0 này kia ha, các bạn tích chọn vào hết. Ngay cả SMB Direct các bạn cũng tích chọn vào luôn. Nói chung là tích chọn hết tất cả 4 dòng. Nếu mà cái phiên bản máy tính nào của các bạn nó chỉ có 3 dòng thì các bạn tích chọn tất cả toàn 3 dòng luôn. Sau đó các bạn bấm OK. Một số trường hợp nó hiện ra một lỗi gì đó thì các bạn sẽ chọn lại lần nữa, thậm chí là các bạn sẽ khởi động máy tính lại và sau đó chọn lại. Sau khi mà cái Windows Features này nó Apply in Change thì nó hiện ra cái dòng là các bạn sẽ khởi động lại máy tính. Các bạn sẽ click vào khởi động lại máy tính nha. Rồi, bước tiếp theo các bạn sẽ tạo một cái thư mục Share Full Control. Các bạn đặt tên đó. Ở đây tôi đặt tên là Scan Win 11. Sau đó các bạn sẽ click chuột phải lên cái thư mục này và chọn cái dòng dưới cùng nha. Show More Option, Properties. Rồi, ở tab Sharing, các bạn chọn vào tab Sharing. Trong tab Sharing này có hai phần, Advanced Sharing và Share. Cái tab Security này thì phân quyền cao cấp hơn ha. Thì trong video này chúng ta không có thao tác gì nha các bạn. Tại có một số bạn hỏi tôi là cách thao tác có phải thao tác trên cái tab này hay không, thì không nha các bạn. Để việc cài đặt scan thì các cái thao tác rất quan trọng, nên là mong các bạn xem video các bạn đừng có lướt qua, đừng tua qua nha. Tại vì có những cái đoạn nào đó mà các bạn bỏ qua thì cái việc cài đặt scan của các bạn nó sẽ không thành công. Nó sẽ báo là sai đường dẫn, rất là nhiều những cái lỗi khác nha các bạn. Nếu các bạn chịu khó ha, video này tích hợp hơi bị ngắn rồi, nên là chúng ta sẽ thao tác từ từ nha các bạn. Các bạn xem video nhớ like, share, subscribe, bật chuông, comment ủng hộ mình nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm lại. Mình click chuột phải lên Properties, Sharing, Advanced Sharing, tích chọn vào đây Permission, tích chọn Full Control, Apply, OK, Apply, OK lần nữa. Share, click chọn vào Everyone, Add, Read and Write, Share, Done. Các bạn cẩn thận, chúng ta sẽ copy cái đường dẫn này lại luôn ha. Một lát mình bắt vào cho nó nhanh. Copy, close lại. Rồi, tiếp theo nữa thì chúng ta mở lên truy cập vào cái địa chỉ IP của máy Photocopy trước đây ha. Rồi, nhập địa chỉ IP của máy Photocopy vào nha các bạn. Máy Photocopy của tôi có địa chỉ là 192.168.1.122. Rồi, tạm thời khép xuống chờ nó load rồi ha. Các bạn sẽ vào trong Control Panel nè. Chúng ta đến cái Network and Sharing Center. Rồi các bạn vào đây kiểm tra xem các cái tùy chọn turn on này nó bật hết chưa nha các bạn. Turn on Network này kia ha. Chúng ta bật lên. Như trên màn hình tôi tích chọn sẵn các bạn. Các bạn cứ làm theo đúng như vậy ha.
Rồi, ở dưới cùng nhớ chọn Turn up Backward Rotate nha các bạn. Như vậy là xong á. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ login vào cái máy photocopy. Rồi, chọn login. User, admin, password bỏ trống. Click ba chữ login. Address book. Add user. Name, các bạn đặt cái tên nó sẽ hiển thị lên trên màn hình các bạn á, mỗi lần các bạn scan á. Rồi, ngay chỗ này các bạn sẽ chứng thực. Login username, hiệp tính phát, password. Password mình đặt đơn giản thôi, nhập vào 123. Thì cái username với cái password đó là của máy tính của các bạn nha. Đây các bạn click chuột phải vào biểu tượng DPC, chọn Properties. Thì trong cái mục là Device Name, đây hiệp tính phát. Nó là cái computer name đó các bạn. Trên Windows 10 hay Windows 7 ha, nó là computer name. Rồi, bây giờ chúng ta nhập password của cái máy tính của tôi vào là 123. Ok. Rồi, sau đó chúng ta sẽ kéo xuống cái dòng dưới cùng ở phía dưới. Thì các bạn sẽ bắt cái đường dẫn lúc nãy á. Nếu bạn quên thì các bạn qua đây lại. Click chuột phải. Rồi, chọn Properties. Sharing. Quét qua. Rồi, copy nguyên cái đường dẫn này. Chúng ta copy để tránh sai sót đường dẫn nha các bạn. Rồi, Ctrl V, paste vào. Ok. Như vậy là xong rồi đó các bạn. Rất là đơn giản đúng không? Rồi, bây giờ tôi sẽ bấm scan test luôn nha các bạn. Để các bạn thấy nguyên cái đoạn video nguyên khoảng sao nè, là tôi không cắt ghép gì hết nha. Video liên tục luôn. Nên là để khẳng định với các bạn chắc chắn rằng chúng ta cài scan SMB cho máy photocopy Ricoh trên Windows 11 là bình thường nha các bạn, là được chứ không phải là không được. Chắc chắn là sẽ cài scan được nha các bạn. Rồi, các bạn thấy ha, cái file scan nó đã về cái đường dẫn ngay cái thư mục mình đã set sẵn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, tặng cho mình một like, share, subscribe, bật chuông để luôn luôn được nhận nhiều video chia sẻ mới nhất nha các bạn. Các bạn có thắc mắc gì, hãy comment phía dưới video, tôi sẽ hỗ trợ các bạn trong thời gian sớm nhất. Còn bây giờ xin chào và xin hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Chúc các bạn thành công. Xin chào.